winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop. Stand my ground, hear the sound. Một trong những cách dễ dàng để giết thời gian chờ đợi ở sân bay là đọc truyện cổ tích. Bởi vậy nên giờ mình đang đọc truyện cổ Andersen. Cũng không cổ tích lắm mọi người à. Trong hầu hết các trường hợp, chẳng có phép màu nào xảy ra cả. Nàng tiên cá không thể lấy được hoàng tử, người mẹ không thể giành lại con từ tay thần chết, cô bé bán diêm chết vì lạnh. Hạnh phúc trong truyện cổ tích Andersen đến từ mặt tâm tưởng và tinh thần nhiều hơn. Người ta không có được cái họ muốn, nhưng cuối cùng họ cũng sẽ có một sự an ủi nào đó khác, hoặc tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Tuần này tụi mình sẽ cùng nhau đi một chuyến đi qua 3 tỉnh thành là Thanh Hóa, Ninh Bình và Hà Nội. Hôm nay là một ngày trời nắng rất đẹp. Mình thấy đến cả mây cũng đẹp hơn mọi khi. Và chuyến bay này có lẽ là chuyến bay vui nhất và lạ nhất mà mình từng được bay. Kiểu mọi người trên chuyến bay cứ như là người nhà của nhau. Mọi người sẽ nói chuyện ríu rít rồi hỏi thăm đủ cái kiểu. Nói chung là mình cứ ngồi cạnh bất cứ một ai là người đó sẽ quay qua để nói chuyện với mình. Cô mà ngồi cạnh mình đó còn hướng dẫn mình một cách chi tiết làm sao mà để đi từ sân bay Thanh Hóa về nhà của mình một cách thuận tiện nhất và rẻ nhất. Xong rồi có khi mình xin hoài luôn, là mình thích quá trời. Sau khi xuống sân bay, tụi mình sẽ về nhà bà dì là em gái của bà ngoại mình. Lúc đến nhà bà mới chỉ có 3 giờ chiều thôi, mà mọi người biết không, bà đã đang nấu ăn để đón hai mẹ con đến rồi. Mà nấu nhiều lắm luôn á. Mình thấy có gà, có xôi, có chả ram, rồi bánh rang bừa. Mà cái gì cũng một nồi rất là to. Còn bảo là bà đã giặt hết chanh ga để tối nay mình ngủ được sạch sẽ và thoải mái. Bà vừa nấu ăn vừa kể những chuyện ngày mình còn bé tí, được đưa về Bắc chơi với ông bà ngoại như thế nào. Mày ăn thử coi ngon lắm, mày cứ lo bóp tí vào tay cầm ăn là biết. Chân nấm. Quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO công nhận là di sản thế giới kép đầu tiên và duy nhất tại khu vực Đông Nam Á tính đến thời điểm hiện tại. Ngay từ những giây phút đầu tiên của cuộc hành trình, mình đã hiểu tại sao một bên là núi non trùng điệp, một bên là mạch nước xanh ngắt, tạo nên một cảnh tượng hùng vĩ làm mình cảm thấy bản thân thật là nhỏ bé bên cạnh những công trình vĩ đại của thiên nhiên. Điểm dừng chân đầu tiên là đền Trình. Thấy bảo rằng Trình có nghĩa là trình báo, trình diện. Vậy nên tụi mình phải ghé thăm đền Trình để trình diện vào đầu chuyến đi, để có một chuyến đi may mắn, an toàn. Trong bãi đường thờ các vị quan giám sát là Tả Thanh Trù và Hữu Thanh Trù giám sát đại tướng quân. Còn Bát Hương ở ngoài thờ các tướng sĩ nhà Đinh. When the wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers
Emotions flow like the world has told them not to stop. Stand my ground. Hang động đầu tiên mà tụi mình đi qua là hang tối. Lúc đầu thì mình rất là phấn khích được vào các hang động, bởi vậy nên mình mới chọn tuyến 1 là tuyến mà được đi qua nhiều hang nhất. Nhưng mà lúc đi vào thì mới biết là nó không thấy dễ chịu gì, vì nó tối om và riêng cái hang này á thì trần hang rất là thấp, mình phải cúi rạp người xuống để không đụng vào trần hang. Chú lái đò bảo là những tháng nước lên cao thì còn phải nằm vào trong lòng thuyền thì mới đi qua được. 7 tháng 8 cái mùa bão vừa rồi đấy là nó ngập, chậu nào mà mưa nhiều là nó ngập hang. Cái hang này là bình thường nếu mà không có điện thì mình vẫn đi được. Ngôi đền tiếp theo tụi mình ghé là đền Trần, một ngôi đền bằng đá cổ nằm giữa núi rừng, có tuổi đời trên 700 năm, được biết đến là một trong hoa lưu tứ trấn. Để đến được đền, tụi mình phải leo 175 bậc đá, sau đó thả bộ xuống thung lũng rồi đi hết con đường mòn để tới được khe núi nhỏ nơi có ngôi đền. Lúc lên được hết 175 bậc đá, tụi mình mới biết là vẫn còn phải đi bộ xuống rất xa thì mới tới được đền. Thế là hoang mang không biết có nên tiếp tục không, vì lúc đó trời cũng hơi tối rồi và cũng khá là mệt. Có mấy bạn du khách nước ngoài đang trên đường đi ngược trở về, các bạn mới bảo mình là đi mệt lắm đó nhưng mà rất là đáng, tụi mày cố đi đi, nên là mình lại tiếp tục đi tiếp. Trên các cột đá là các phiến đá xanh nguyên khối dưới từ núi đồi Thanh Hóa. Người xưa đã tạo lên đây bằng tất cả, bằng tâm bằng đức, bằng trí tuệ, chứ không phải bằng tiền bạc và cơ chế. Nên du khách có thể thấy được rằng đường nét hoa văn nơi đây rất mềm mại, sống động, tinh tế, rất có hồn, như muốn gửi gắm lại tâm tư nguyện vọng của người. Chú người Đan Mạch ngồi phía sau mình á, nói với mình là It's great meeting you guys và chúc mình may mắn ở những hành trình kế tiếp. Là mình thấy như mình đã làm được một việc rất là to lớn đó mọi người. Mình đã giúp giới thiệu được văn hóa quê hương mình cho một người bạn quốc tế, dẫu chỉ là một người thôi. Lúc tụi mình ghé thăm đền Trần xong thì trời đã tối, vậy nên tụi mình phải tiếc nuối bỏ qua Phủ Khống. Nhưng chú lái đò đã kể cho mình nghe một câu chuyện rất là hay, rằng từ Khống là để chỉ bí mật về nơi chôn cất vua Đinh Tiên Hoàng. Khi vua qua đời, 7 vị trung thần đã tự tay khâm liệm rồi đem chôn 100 chiếc quan tài ở nhiều nơi, nhưng trong đó chỉ có một chiếc là chứa thi hài của vua. Sau khi an táng vua, 7 vị đã uống thuốc độc tự vẫn và nơi chôn cất thật sự của vua Đinh Tiên Hoàng vẫn còn là một bí mật cho đến tận ngày hôm nay. Không phải là muộn. Ý là tuyến 3 là nó bao gồm là đẹp nhất.
để các nghệ sĩ thay lời cho em sẽ yêu tiếng sóng vỗ màn thuyền, yêu hát chèo hát sầm đón xuân sang, chim bay dợp trời dễ leo sườn núi, thuyền đợi em về sẽ như bông súng trong sương. Đất nơi đây hiền hòa, con người dễ thương đậm nét hào hoa, chiều cũng phương lòng gió. Đoàn nghệ thuật truyền thống trong truyền thống Tràng An phố cổ tại phố cổ Hoa Lư Bình luôn luôn tự hào là cái nôi của nghệ thuật hát chèo. Vào cách đây 1056 năm, khi Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế đã phong cho bà Phạm Thị Trân là yêu bà để truyền dạy hát ca. Một lần em Kim Sơn anh đưa em. Chuyến đi Ninh Bình của mình phải dừng ở tại đây rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp mọi người ở vlog tiếp theo tại Hà Nội nhé.